Ăn đi. Hello. Rồi hôm nay là papa lái nha. Papa lái xe để đi. Cái này là nhà cháu thuê, cái này là 1 giờ EK, là electric car, là 1 giờ là 35 đồng nha mọi người ơi. Đây nhá. Đây là bố cháu đang lái. Thích không? Rồi, đưa tay lái lụa rồi. Đây. Thích không? Thích mà. Mình đi nhanh vậy. Yeah, papa lái mà, quen tay rồi. Papa lái quen tay rồi. Yeah. Đây là số 5 này. Ô thì vậy thì cái này của mình cũng gần ha. Của mình là 6 ha. Đây là đang ở 5. Kevin ơi, quay lại mẹ này. Thích không?